Here's a baby doing a naughty thing with his finger. But after birth, it does the same thing as well. He says, I've been practicing, and the truth is that we see something at birth and we think that it's it's just occurred, but it's been developing over 9 months of gestation. Dĩ nhiên tất cả những bệnh lý nào mà chúng ta phát hiện được sau sinh thì rõ ràng nó đã phát triển trong một quá trình phát triển trong 9 tháng 10 ngày trước đó trong bào thai. So these two specimens on the side are the same specimen. But what I've done here is I took some India ink and I blacked out all of the other material because this is what an echocardiogram looks like. Và ở đây là trên một cái tim thôi, nhưng mà ở đây là chúng ta để nguyên các đôi ra để nguyên. It doesn't really look like this or like this, but it looks like this. And here is the so-called full chamber view. Here's the spine. There's the rib cage. Đây là cái mặt cắt này, nó tương ứng với cái này, mặt cắt 4 buồng đây. Chúng ta thấy đây là cái cuộc sống, động mạch duỗi xuống. Here the pulmonary veins. Cái tĩnh mạch phổi. There's septum primum, looks just like the septum primum we saw in the. Chúng ta thấy đây là cái vách nguyên phát. You see a minor offsetting between the tricuspid Đó and sự mitral phân biệt valve. giữa cái cách khoảng cách giữa cái lá trước, lá ban hai lá và cái lá vách Good ba squeeze lá. on the left ventricle and the right Trái, ventricle. thắt phải. And there are the labels coming on. Ở đây chúng ta có chú thích. All right. Now, an Epstein's malformation, Ta nói instead về of cái bệnh lý bất thường the normal Epstein. appearance, which I put on the left side, I have a specimen which is cut, showing the anterior leaflet, Cái lá trước này, the septal leaflet, and the mural leaflet is plastered down. So the AV junction is here, but the valve effective closure is in this ta place. thấy đây là cái chỗ nối về chỉ thấp đây, nhưng mà cái lá ban nó bị dính The vào left trong thắt. ventricle and the left atrium are small, Bên trái tim trái rất là nhỏ. and this is a 19-week gestational Ở đây fetus là cái 19 tuần thai, who has already the marked features of Epstein's đây malformation, chúng ta thấy rõ ràng là có cái biểu hiện của with Epstein. a giant right atrium, Nhĩ trái rất là lớn, nhĩ phải rất là lớn, marked atrioventricular valve insufficiency, và hở van ba lá rất là nặng. with a pathological displacement of the septal leaflet from the central fibrous body, Chúng ta thấy cái lá này nó bị đẩy, cái chỗ mà cái bán này nó bắt and a về moderate phía. amount of tricuspid regurgitation. Here's the fetus with the full chamber view on its side, with massive tricuspid regurgitation. And here's another Epstein's where it looks like this Chúng ta thấy hở van ba lá nặng. Epstein's malformation. This is not moving. I don't know why. Oh, there it is. Ở đây chúng ta thấy cái hình ảnh của cái van ba lá nó bất thường rất là rõ của trong cái Epstein. Although the valve is displaced, there is only a minimal amount of tricuspid regurgitation. Mặc dù cái van này rất là xấu nhưng mà nó lại ít có hở van ba lá. Here I've compared this to another echo specimen, and you can see here is the displacement of the tricuspid valve from its fellow Cái van mitral. động mạch van ba lá này ở đây tương tự như vậy, ở đây nó có hở van ba lá. Now, the most important thing to consider in fetal cardiology is the physiology of what's going on. Một điều quan trọng cực kỳ trong siêu âm tim đó là chúng ta phải hiểu được cái sinh lý, cái gì nó sẽ xuất hiện sau khi mà chúng ta phát hiện được những cái tổn thương đó. Yeah. This is that same fetus. Một cái thai cùng là một thai 19 tuần. Here's the chest wall. There's the spine. Here's the neck. Cái cột sống, đây là thành ngực. So this is right ventricle. Đây là cái thắt Here's phải. where the tricuspid valve is, and this is tricuspid regurgitation. Van ba lá và hở van ba lá. And the blood is coming out the left ventricle and going into the aorta. Đây là cái động mạch chủ. Then, because of the ineffective contraction of this ventricle, the blood is coming back into the ductus and going into the pulmonary arteries and holding the pulmonary artery in a closed position. Và cái mạch máu vì nó bóp cái thắt phải bóp kế quá cho nên mạch máu đi từ động mạch chủ nó quay trở ngược lại cái ống động mạch nó về phía bên động mạch phổi. If I cut the specimen in 90 degrees over here, then I get a picture that looks like this in short axis. So here the spine is back here, the chest wall is here. Cái cột sống sau, cái thành ngực đây.
Here's the descending aorta. Động mạch duỗi xuống. Here's the spine. This is this big right atrium. Cái nhĩ phải rất Here là is lớn. the leak on the tricuspid Hở van ba valve. lá. And here is the aorta. Đây là động mạch chủ. And here is the descending aorta. Động mạch chủ xuống. And here is this ductus again, shunting left to right. Cái mạch máu, dòng máu đi từ trái qua phải. Bouncing off the pulmonary valve and keeping it closed, and then going into the left pulmonary artery. Và cuối cùng nó đập vào cái van động mạch, đây là động mạch phổi, động mạch chủ nó đổ ngược về đây. And then this is a fetus from my collection who's got Epstein's malformation Đây là Epstein. with the septal plastering down of the septal and mural leaflets on the. Chúng ta thấy cái lá vách lá sau nó dính hoàn toàn vào cái thành của thất phải. A large sail-like tricuspid valve. Cái lá trước này nó rất là rộng, rất là to, nó giống như là cái cánh buồm á phía trước. The crista terminalis here, I beg your pardon, the crista supraventricularis here. And this is the probe in the pulmonary artery. And Và đây chúng ta thấy là cái que nó đưa vào cái van động mạch phổi. you can see that that pulmonary valve is totally obstructed. It grew together and now is just a plate of tissue. Và khi chúng ta thấy là rõ ràng ở đây là cái nó thành ra một cái mảnh mô mà nó giống như một cái màng, nó bị đóng hoàn toàn. Đây là cái động mạch phổi. At one stage, in 20 weeks gestation, the valve moved absolutely normally. And at 38 weeks, when this baby died, this is just before the baby died, the valve is no longer moving because it's fused Trước together. đó chúng ta thấy ở 19 tuần á, chúng ta thấy cái van nó đóng mở động mạch phổi nha, đóng mở. Sau đó thì nó không có đóng mở nữa. Ở đây nó tắt hoàn toàn luôn. You get from that some idea of how the physiology and the pathology develop in the course of the disease. Như vậy chúng ta thấy là giữa cái tổn thương về giải phẫu học và cái tổn thương về mặt huyết động nó có những cái tương ứng như nhau như vậy. Now, when we looked at this in the past, we said if you take the right atrium, Đây là the nhĩ phải. atrialized right ventricle, and you perimeter that, and you perimeter the rest of the heart in the four-chamber view, Đây là cái van. the area of this part gets to be the area of that part the babies tend to die. Nếu mà cái tỷ lệ chúng ta tính cái tỷ lệ này so với tỷ lệ này, chúng ta này lớn hơn này thì khả năng đứa trẻ nó sẽ tử vong. If this was a specimen, if we did it on this specimen, I beg your pardon, it would be like this here, all the way down here. Nếu chúng ta tính cái phần này thì trên cái bệnh nhân này nó sẽ là tính như thế này. So this baby Chạy tới đây. this baby actually did die with Epstein's malformation. Okay, it's a perfect proof of it. And Dr. Sellermeyer and Dr. John Greenfield took this and decided to make this index, and they made the index of the AV canals, and you can see here is a patient with severe AV valve insufficiency. Ở đây chúng ta sẽ phân độ, chúng ta đưa ra một cái chỉ số để mà đánh giá mức độ nặng. Chúng ta thấy ở đây rõ ràng là cái van ba lá này chúng ta thấy nó hở And marked displacement. và Here is nó a đưa patient về with phía một. moderate displacement. Oops. And mild displacement and mild AV valve regurgitation. And the prognosis is very bad for this patient with a high mortality, moderate, mild and almost no mortality at fetal growth. Như vậy tùy theo mức độ tổn thương của cái van ba lá đó và cái mức độ của buồng nhĩ hóa đó nó như thế nào. Mà nếu nó càng nhiều thì cái tỷ lệ tử vong nó càng cao, còn nếu càng thấp thì tùy theo mức độ cái tỷ lệ tử vong nó có thể thấp hơn. I showed you this example before of a fetus with Doppler color flow, which shows, in addition, here's where the constriction of the ductus venosus begins. Trước đây tôi có nói vào chỗ này, chúng ta thấy là cái ống tinh mạch nó bị thắt co thắt. Here's a specimen from Dr. Rudolf Sheep lab showing the sphincteric contraction at the region of the ductus venosus in the sheep fetus. Đây là cái từ cái bào thai cừu, ở đây chúng ta thấy ở chỗ này nó bị co thắt giữa cái ống tĩnh mạch ở chỗ này. And what we understand physiologically about this is that when there is constriction in this area, the transmission of pulsatile blood flow does not occur across the ductus venosus. But when the sphincter begins to relax, then the pulsatile flow goes back
into the other side of the ductus venosus, and you get this kind of signal which indicates the fetus is sick. Nếu như chưa hẹn cái đó thì trong cái quá trình mà tiêm cái co bóp á, thì máu nó lại không qua đây, nhưng mà khi nó giãn ra thì lúc đó máu nó chạy ngược lại, và chúng ta thấy được cái hình ảnh của cái sóng bất thường như thế này. So normal and abnormal. I don't know why this picture is out again. Okay, now we saw this very beautifully in Dr. Chiappa's pictures in the first example I showed you after lunch. And here is a fetus sliced in the same way as the echocardiogram. And you see the right atrial appendage, the right atrium, the left atrium, the pulmonary artery, cái động mạch phổi, the arch of the aorta, cái cung động mạch chủ, the hepatic vein and the inferior vena cava. Động mạch chủ dưới. You can see the innominate vein in front of the innominate artery. Đây cái tĩnh mạch chủ, cái tĩnh mạch vô danh nó nằm trước cái cung động mạch chủ đây. You see the carotid artery here, and you see the descending aorta is coming down here. And here is the echocardiographic equivalent of that slice. Đây là cái hình ảnh siêu Right âm atrial appendage, inferior vena cava, tĩnh mạch chủ dưới, right atrial appendage, atrial septum, tiểu nhĩ phải, arch of the aorta, cái cung động mạch chủ, pulmonary artery in the cái động mạch crux. phổi, Okay, vessels to the head and neck, cái tĩnh mạch, cái mạch máu lên đầu, cổ, brachiocephalic vein in the front, cái tĩnh mạch which trước. doesn't fill with Doppler color flow now because the velocity is right, coming axial to your flow, and you won't see anything when the angle is 100%. And also, it's at 86%. If you want to see what's happening in that vein, you have to lower the Nyquist limit quite substantially. Ở đây chúng ta không thấy cái màu bởi vì cái Doppler nó vuông góc, cho nên chúng ta sẽ không có thấy màu. So look, you've got 1, 2, almost 3 vessels coming off here. Here's the ribs. Chúng ta thấy đây là các mạch máu, và đây là cái xương And sườn. you can also see this little pulsatile structure here. Chúng ta thấy có một cái cấu trúc nào nó co đập ở đây. Pulsates with the artery. Nó giống như And chỗ này. this is the left internal mammary artery. Đây là cái động mạch vú trong bên trái. Okay. Do you want me to go back and show that again? I think I cut you short there. Yeah, I think it's okay. Okay, they got it? Good. Okay, we're going to look at the ventricular septum. The ventricular septum is being dissected free from all of the other structures. And this is the right side of the septum. Chúng ta nhìn từ cái bên phải của vách liên thất nhìn qua. And this is the left side of the septum. Nhìn từ bên trái qua. And you can see that the right side has coarse trabeculations. Chúng ta thấy cái bên phải này, tức là cái cơ này nó rất là dày, nó rất là thô. Here's the pulmonary artery. Here's where the tricuspid valve is. Cái động van ba lá. Here's that muscle of Lancisi here. Cái cơ Lancini. And there's a well-marked bundle of muscle on this inner quad curvature over here, which is the crista supraventricular. Đây là cái khu vực này, chúng ta nó từ đây qua chạy qua đây, chúng ta nó gọi là trên thấp. What you can see as well is the remnants of all of the support structure of the tricuspid valve. Ở đây là tất cả những cái cấu trúc mà nó để nâng đỡ cái van ba lá. We can cut this heart like this, okay, and that gives rise to the inlet part of the ventricular septum. Ở đây là cái vách liên thất mà ở cái vùng gọi là buồng nhận đây. And we can cut from the inner heart curvature across the base of the heart here, and that gives rise to the outlet septum. Nếu mà chúng ta cắt từ đây cắt ngang qua thì cái phần ở trên này chúng ta gọi là cái phần đường thoát, hoặc là phần phễu đây. And what you get left with is what we call the muscular septum or the trabecular septum. Như vậy nếu cái phần chúng ta cắt đây, cái buồng nhận chúng ta cắt cái đường thoát, thì phần còn lại đó là phần cơ, tức là chúng ta sẽ chia cái vách liên thất từ phía bên phải qua, chúng ta chia làm 3 phần: buồng nhận, buồng thoát và so what I haven't done is I haven't described the fourth section. And here you can see that there's a flashlight that's been shone through this here, and this really is the membranous septum. So here's the membranous septum. ở đây chúng ta thấy có một vùng rất là nhỏ này. These occur here.
muscular defects occur anywhere and supracrystal VSDs occur here. Thì chỗ đây là cái phần màng của vách liên thất. Nếu mà thông liên thất phần màng nó ở đây, thông liên thất phần cơ thì nó chạy lung tung chỗ này. The left ventricle là vùng thoát. has the mitral valve continuous with the aorta. Đây là cái van hai lá nó liên tục với van động mạch chủ. The anterior trigone of the subaortic area, which is also contains the membranous septum. Cái đây là cái vùng gọi là tam giác trước đây của cái van hai lá. Fine apical trabeculation, smooth upper border, and when it's cái bề mặt của nhĩ của thất phải đó, thất trái nó trơn láng nhiều so với lại bên phải. The left-sided parts of the heart. Tương tự như thế này chúng ta nhìn phía bên phải, bên trái nhìn qua như thế. I think we've done this. I'm going to move through this here. I don't know why it comes a double time here, but okay. So we're talking about muscular ventricular septal defects. Now, muscular VSDs are surrounded entirely by muscle, so they can occur anywhere in this region here. Chúng ta nói về cái thông liên thất phần cơ trước, nó xuất hiện bất kỳ cái vị trí nào trên cái vách liên thất phần cơ đó. And here is the right side of the septum with the pulmonary valve separated from the tricuspid valve by this crista supraventricularis. Ở đây chúng ta thấy đây là cái vách cái van động mạch phổi và đây là van ba lá, nó cách nhau bởi cái màu trên van, cái màu trên thấp đây. Here is the mitral valve in fibrous continuity with the aorta. Ngược lại bên này nó có khoảng cách, như bên này thì cái van hai lá với lại van động mạch chủ nó liên tục nhau. There is a smooth upper area. There are fine crisscrossing apical trabeculations. Here is this septomarginal trabeculation. Here is the crista supraventricularis there. And there is that papillary muscle of the conus. Đây chúng ta thấy đây là cái cấu trúc của phần cơ là màu trên van, màu trên thấp. And such a VSD on the fetal echo will show features as you can see here. Một cái lỗ thông liên thất ở giữa phần cơ đó, chúng ta trên siêu âm chúng ta có thể siêu âm bào thai, chúng ta có thấy đâu đây. Now the reason why you see this so clearly can be explained by the actual physics of ultrasound. Vì sao chúng ta thấy rõ? Bởi vì nó sẽ dựa vào cái lý siêu âm, chúng ta sẽ giải thích rõ. Parallel to the septum. Nó song song, cái tia nó song song với lại cái. And at this point in time, it sees a change in density between blood and muscle, and it makes a very bright echo. And then it carries on, and it sees another change between blood and tissue, and goes in that direction. And this is called a T artifact because it's bigger than the rest and brighter, and clearly represents the features of a muscular septal defect. Chúng ta thấy là bởi vì cái tấm tia siêu âm đi song song qua đây, đi qua cái vách liên thất đây, nhưng mà ngay chỗ cái giao diện, cái tiếp diện giữa cái vách liên thất với lại máu, nó sẽ cái sóng âm nó sẽ bị phân tán khác, và sau đó giữa cái lần thứ hai nó giữa cái máu và cái vách liên thất nó cũng sẽ tán xạ theo kiểu khác. Do đó ở đây chúng ta sẽ thấy có hai cái điểm, điểm này nó màu sáng, điểm này nó màu sáng, cho nên chúng ta thấy được cái vách liên thất, cái vùng lỗ thông liên thất này nó rõ. Okay. So this is the left ventricle, this is the right ventricle, this is the left atrium, this is the right atrium. Easy to see. Tim trái, tim phải. Even without Doppler color flow, and remember, Doppler color flow may not help you in the fetus because the pressures in the ventricles are almost identical. Chúng ta thấy là ở đây dù không có cái màu hoặc là Doppler chúng ta vẫn phát hiện được, nhưng mà chúng tôi nên nhắc lại là đôi khi cái Doppler trong cái bào thai nó không có giúp ích gì, vì đôi khi hai cái áp lực hai bên này nó cân bằng với nhau. Here's a patient with a ventricular septal defect in the apex of the muscular septum. Thông liên thất phần cơ gần mỏm. And a malalignment VSD with a cleft in the mitral valve. Cái đây là một cái thông liên thất mà có lệch hàn. And this is the kind of ventricular septal defect that occurs in the fetus and in young babies, but tends to disappear at an alarming. Đây là cái loại thông liên thất nó xuất hiện ở trẻ bào thai và những nhũ nhi, nhưng mà đôi khi cái trường hợp này nó có khả năng tự đóng. So here we're looking at another muscular ventricular septal. Ở đây chúng ta thấy một cái lỗ thông liên thất đây. Here's a normal heart without a VSD. Here again is another muscular ventricular septal defect. Ở đây là thông liên thất đây. Chúng ta thấy có luồng màu đi ngang qua đây.
another muscular ventricular septal defect, and an apical muscular ventricular septal. Cái thông liên thất ở cái phần cơ gần về phía một. And now we can use the fact of the ventricular septal defect to define what is happening, bless you, physiology of the heart. And you can see that in some periods in this heart, in some periods in this heart, there is flow left to right and right to left. Chúng ta thấy là về mặt sinh lý, chúng ta thấy đôi khi á, trong một cái chu chuyển và một cái thời điểm nào đó chu chuyển tim thì cái luồng màu nó đi qua bên này, dòng máu đi qua bên trái qua phải, nhưng đôi khi nó phải qua trái. Of course, it's much better when you take the septum and you put it in this direction that you can see velocity changes, which are not quite so easy to see, but clearly there is a ventricular shunt occurring in the ventricle over here. Look. Okay, it's only one beat, so that's where it's occurring. Chúng ta thấy đây là cái màu đi qua. You can't tell directionality so well. So why is it that there's I told you that the pressures are the same. Why would you expect to see shunting? I know that's a puzzle. It's not a question I expect you to answer, so I'll give you the answer now. Okay. You see, it's not pressure that counts for what goes on. It's really the vascular resistance. Okay? And the vascular resistance seen by the right ventricle in the fetus is the placenta, okay, which is a very low vascular resistance. Okay? And the resistance seen by the aorta is the brain, which is still low, and the upper body. Okay? And so when the ventricle squeezes, the resistance is lower in systole between the right and left ventricle. So the shunt is right to left in systole. And in diastole, when all of the venous flow is coming back, it's left to right. So you will see, as you look at this heart here, a bidirectional shunting occurring across the ventricular septal defect. Và chúng ta thấy ở đây nó có cái luồng màu nó đi từ tâm trương hai khác nhau theo hai hướng khác nhau, từ tâm trương và tâm thu, bởi vì nó phụ thuộc vào cái kháng lực mạch máu. Cái kháng lực của cái thất phải nó sẽ là cái nhau thai, của thất trái sẽ là chủ yếu là cái não, cả hai đều thấp, cho nên khi mà chúng ta co bóp thì nó sẽ đi, cái luồng màu đi từ trái qua phải, nhưng mà sau khi mà giãn nở ra thì dòng máu nó đi từ chủ yếu, nó đi về từ cái tĩnh mạch, nó đi về thất phải. Do đó trong cái tiền tâm trương thì thất phải nó nhận máu nhiều hơn, nó sẽ đổ qua cái lỗ thông viên thất đó, cho nên có dòng máu tâm trương đi từ thất phải qua thất trái. So you see in diastole here, the shunt is going in the right to left direction. Trong cái thời kỳ tâm trương chúng ta thấy là cái dòng máu đi từ phải qua trái. And in systole it's going the other way. Và ngược lại trong thời kỳ tâm thu, nó đi ngược lại. Okay. Here's a perimembranous VSD. Here's a fetus, neonate, I'm sorry, with a perimembranous VSD. Đây là cái thông liên thất quanh màng đây. And you can see that perimembranous VSD in that fetus there. Chúng ta thấy này cái thông liên thất quanh màng này, có màu màu qua đây. And for one reason or another, maybe because of a small aorta, the shunt is going left to right again, as you can see it in systole. Và chúng ta thấy rõ ràng là cái dòng màu đi từ trái qua phải. Here's a perimembranous VSD in the fetus. What do we see? We see the four-chamber view. We see tricuspid and mitral valves on the same level, and the left ventricular outflow tract developed here, and there's the VSD. And here is exactly what you'd expect to find in the fetus. And here is the long axis view, and the VSD is large and underneath the aortic root. It's proof that this is. Ở đây chúng ta thấy là cái lỗ thông liên thất ở chỗ này. Và ở đây chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất trên cái màn hình, trên cái mẫu mô bệnh phẩm này. Còn đây là cái trục dọc, chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất nó phải lớn hơn. A fairly substantial ventricular septal defect, about at least 3 or 4 millimeters. Khoảng 3 đến 4 mm. When we look at AV canals,
they also have ventricular septal defects. But what we're looking at here in the normal heart, the aorta is wedged between the mitral and the tricuspid valve. Như trước đây chúng ta nói rồi, thì bình thường thì cái van động mạch phổi mạch chủ này nó bị kẹp giữa cái van giữa hai cái van nhĩ thất. In an AV canal defect, you see the inferior and superior bridging leaflets and the mural leaflet making the mitral valve a tricuspid valve. There's the bare area of the ventricular septum, and this is the rest of the valve. So this is the atrioventricular valve all the way over here. Trong cái kinh nhĩ thất toàn phần chúng ta thấy cái lá trước bắt cầu trước, lá bắt cầu sau, cái lá như thế, lá thành như thế này, nó tạo nên cái làm cho cái van ta gọi là van hai lá nó trở thành là van ba lá. Và chúng ta thấy đây là một cái luồng thông thương từ trên xuống dưới. And here is the aorta over which is sprung out of its position. It hasn't actually ever settled into its normal position because the AV valve remains as a single structure. Bởi vì do cái cấu trúc của van nhĩ thất nó là một cấu trúc độc nhất, cho nên nó không cho cái van động mạch chủ nó chèn vào giữa nữa, mà nó đẩy cái động mạch chủ ra phía trước. So on the top here is a normal left ventricle, Thất trái bình thường, specimen, thất trái bình thường, showing left and right atrium, left and right ventricles as is seen here, and the descending aorta there. Động mạch chủ xuống đây. And here is an AV canal looked from the backwards, so we're looking at the anterior leaflet, which is straddling from the tricuspid or from the right ventricular papillary muscles. Đây là cái kinh nhĩ thất. Across the ventricular septum and inserting into the left ventricular papillary muscle and not attached to the ventricular Chúng ta septum. thấy cái lá bắt cầu trước, chúng ta nhìn từ sau ra trước, chúng ta thấy lá bắt cầu này nó bắt từ đây, từ bên trái qua bên phải luôn, chứ nó không có bắt vào cái vách liên thất này nữa. This is the other part of the heart. Okay, and you can see not only is an ostium primum ASD, an ostium primum ASD, ostium secundum ASD, and here is the AV canal with the solitary AV valve straddling across the junction. Cái hình vừa rồi đó là cái kênh nhĩ thất toàn phần với một cái bộ máy van nhĩ thất độc nhất, có cái thông liên thất, phần buồng nhận có thông nhĩ, tiên pháp và thư pháp luôn, nó tạo nên hình ảnh hệ van nhĩ thất này. Canals may be very different. Here is an AV canal pathologically, and the anterior leaflet of this valve Cái lá trước is not attached to the septum. nó không dính vào trong cái vách liên thất này. And here you can see this is the anterior leaflet here, Đây lá trước đây, and there, not attached to the crest of the septum. nó không dính vào cái vách liên thất. That makes this an AV canal of the Rastetti type C, with a free floating leaflet Thì cái lá này nó coi như là nó trôi tự do, nó không có bám dính vào một cái cấu trúc nào ở bên dưới cái trong thất cả. Whereas this one here has attachment to the crest of the septum. Here's the posterior papillary muscle, which is solitary, and there is the right ventricle, and this is the superior leaflet, which is clearly attached to the crest of the septum. Ở đây thì cái lá trước đây này, và cái đây là phần sau lá trước, nó có dính vào một phần của cái vách liên, đây là thất phải, đây nó dính vào một phần của cái vách liên thất, do đó nó có dính. So even in the fetus, you can recognize differences in the septal defects and how they look. Ngay cả trong bào thai thì chúng ta có thể phân biệt từ các thể khác nhau của theo cái phân độ của Rastetti. Here is another Rastetti type C classification. You see the bridging leaflet going from the left ventricle to the right ventricle. Đây là cái lá bắt cầu từ And bên it's trái not qua bên phải. attached to the crest of the septum. Đây nó có dính này, chỗ này nó có bám dính vào cái chỗ cái bờ trên của cái vách liên thất đó. And here is another one, Đây một phần again khác, free. nó không dính. Tetralogy of Fallot, another common abnormality. Cái tứ chứng pha lô, một cái bệnh lý cũng bất thường gặp. And here is a heart that has been sliced with tetralogy of Fallot to represent a echo cut. Đây là cái tim của tứ chứng pha lô đây, chúng ta cắt để theo cái mặt cách của siêu âm. Here's the aortic root Động mạch chủ overriding the ventricular ở septum. trên cái vách liên thất đây, động mạch chủ đây. There's also fibrous attachment between the tricuspid, the aortic, and the mitral valve. Đây chúng ta thấy là cái van
van ba lá nó cũng có liên tục đối với động mạch chủ, van hai lá nó có liên tục với động mạch chủ. Here is the aorta. Đây động mạch chủ này. Here is the septum. Đây là cái vách viêm thất. Here is the tricuspid valve. Van ba lá. And the aorta overrides quite markedly the ventricular septum. Đỡ ngựa lên cái vách viêm thất đây. And again here. Ở đây cũng vậy. And again here with Doppler color flow. And I think this is one of the most important pictures to look at, because as you see, there is no evidence of pulmonary stenosis from the color Doppler. Chúng ta thấy ở đây cái động mạch chủ, chúng ta bỏ cái màu ở đây, chúng ta sẽ không thấy bất thường đây, và đôi khi trong một số trường chúng ta không thấy cái bất thường trên cái dòng máu trên qua động mạch phổi, đó là khó thấy trong bào thai. So you see, we have to explain why that is, but before we do, just take the specimen and turn it around so it looks like an echocardiogram. And that is exactly what we're looking at. So there are two reasons why you don't see flow disturbance across the right pulmonary artery. Cái lý do, có hai lý do làm cho mà khi mà mặc dù cái động mạch phổi nó hẹp, nhưng mà chúng ta vẫn không thấy cái rối màu đi qua cái đường phát khớp phải. And I'm sure both of them are operative here. One, it's a mild tetralogy, and two, there's probably also an arterial duct. So the pressure difference across the pulmonary artery is almost zero, so there's no evidence of distorted flow. Có hai lý do. Thứ nhất, lý do là có thể là cái chứng pha lô đó nó quá nhẹ, cho nên là cái hẹp nó không có nhiều, không có thấy dòng máu đi qua bị rối màu. Cái thứ hai là có thể là do cái ống động mạch nó quá lớn và dòng máu đi qua động mạch chủ nó vào ống động mạch nó đủ lớn, và chính vì đó mà áp lực giữa cái động mạch phổi với lại giữa cái trước và sau van nó không có khác nhau nhiều, cho nên nó sẽ không có cái rối màu đi qua. Okay. Now, there's another little feature that's typical of tetralogy here that I'll have to stop this picture in order to show it to you. Okay. As we haven't talked about tetralogy. I can't remember whether what I said in Hanoi and what I said here. So if I say something that you haven't heard, maybe it's because I said it in Hanoi. Có một số điểm mà tôi nói ở đây nhưng mà không nói ở Hà Nội, hoặc là có một số điểm ở Hà Nội nói mà ở đây không nói, bởi vì không có lặp lại. Okay. So in tetralogy, the outlet septum is deviated anteriorly. Chúng ta biết là trong cái chứng pha lô thì cái bệnh lý quan trọng nhất là cái vách trước đó, nó bị đẩy ra trước. And here's this outlet septum over here, deviated anteriorly. Đây là cái vách này nó bị đẩy ra phía trước. You can see that as you look at it, that here it is again. This is the outlet septum. Đây cái này cái vách. Cái vách nó bị lệch ra trước, nó làm hẹp cái đường thoát của thất phải đây. That is absolutely a quintessential feature of tetralogy of the lung. Có thể đây là cái đặc trưng bệnh lý quan trọng nhất, trung tâm nhất trong cái bệnh sinh của tứ chứng pha lô. So I think we're going to do it again, but you can see that little deviated outlet septum when I run the picture in real-time motion. You see that? Okay, let me put the arrow here and tell you now. Now. Đó, cái vách nó bị lệch ra trước đó. Đây cái vách này. Alright, you didn't like that picture, I've got others. Okay. So there is the override of the great arteries here. This is right ventricle, left ventricle, and they are overriding the great vessel. We can see the override, but we can't see the little infundibular chamber. But this pathology picture is shown to show you how the aorta overrides the ventricular septum in tetralogy of the lung. Ở đây chúng ta thấy cái hình này, chủ yếu là để giới thiệu cho bạn thấy cái động mạch chủ nó cỡ ngựa là như thế nào. Đây động mạch chủ, cái vách liên thất. Sometimes it's not that obvious, and you have to look at other signs, because this patient has got an aorta that overrides the ventricular septum and a little leak in the aortic valve. Ở đây chúng ta thấy cái động mạch chủ nó có thể cái người mà có cái hở van động mạch chủ đây. This might be interpreted as due to tetralogy of the low, or it may be that this is really a type 4 truncus.
Here's this little deviated outlet septum here in this pathological picture. Ở đây chúng ta thấy là cái vách này vách nón nó bị lệch ra phía trước này. And of course, this doesn't help me any further to show this to you. But here I will show you the deviated outlet septum, both in the short axis and in the long axis. So, here's aorta and pulmonary artery. So watch the numbers and we'll take the labels off. And now you can clearly see this little structure there. Chúng ta thấy cái cấu trúc ở đây này. Outlet septum. Nó là cái vách nón nó bị lệch ra phía trước đây. And this is a short axis. And Đây this is mà các a long axis. trục And ngắn, here again trục dọc. is the deviated outlet septum. Ở đây chúng ta thấy cái nó bị lệch ra phía trước, cái vách nón này nó bị lệch ra phía trước. Here's the deviated outlet septum. Đây là cái vách đây, nó And bị lệch ra here phía again. trước đây. Tương tự cái này nó bị lệch ra phía trước. Both corresponding to the little fetal echoes that we've shown you there. Và khi chúng ta xoay cái hình thì nó tương ứng với lại So let's just stop the two so that they're comparable. cái vách nón bị lệch ra trước. Đây chúng ta thấy vách nón bị lệch ra trước đây. Here's the deviated outlet septum here. Here. It's called conus septum or conal septum. Mình gọi là vách nón của người. Đó, cái con nó sẽ trong đây, ở đây và ở đây. Con septum. This is very complicated, but sometimes in tetralogy it's so severe that there are no development of the pulmonary arteries, and the pulmonary arteries come from the descending aorta. Đôi khi trong một số trường hợp tứ chứng Phaolô nó quá nặng cho nên cái mạch máu phổi nó không phát triển, chính vì vậy mà cái mạch máu tưới máu cho phổi nó lại xuất phát từ cái động mạch chủ xuống. Here are the pulmonary arteries filling from the descending aorta. Như là thấy đây là cái động mạch chủ xuống này. Here Cái the mạch phổi nó đi ra từ cái động mạch arteries chủ xuống. filling from abnormal vessels running in the heart. Chúng ta thấy ở đây cái tuần hoàn bằng hệ nó bất thường này. And let's see whether this moves. Here's an example of what we call major aortic pulmonary artery collaterals. Đây là cái ví dụ đây là mình hay gọi là cái MAPCA đây. Tức là cái tuần hoàn bằng hệ chủ phổi lớn. Okay, so you can see there's no pulmonary arteries, but the pulmonary arteries are fed from vessels that you could call bronchial collateral arteries. Chúng ta không thấy cái tĩnh mạch, cái động mạch phổi, cái tự thân của nó, mà thấy các nhánh nó đi từ cái động mạch phổi, cái động mạch chủ nó vào nó tưới máu cho phổi. These vessels are coming from vessels to the head and neck. They come from little vessels on the aorta. They may or may not anastomose. Có thể là nó nói từ trên cái đầu mạch cổ xuống, có thể nói là bằng And here is just a solitary vessel like this one that you can see on a fetal echocardiogram. Trên siêu âm chúng ta có thể phát hiện thấy. But now that we've got much more modern echocardiographic equipment, and because in the fetus the lung doesn't have air in it, the sound is transmitted through the lung, which is full of fluid. And you can see these MAPCAs very well. And here are two vessels coming off the descending aorta, and here are these two vessels in a matched echocardiogram. This is not the same baby, by the way. Bởi vì chúng ta biết cái phổi ở trong bào thai thì nó chưa có chiếu khí, cho nên chỉ là chiếu dịch thôi, do đó là cái siêu âm nó đi, cái tia siêu âm nó có thể đi qua phổi được, nó cũng giống như là nó đi khảo sát được cái cấu trúc mạch máu ở trong phổi. So you see the MAPCAs and you see them on the specimen, and there they are. I've just oriented the descending aorta along the spine, and here come MAPCAs. Đây là một số cái tuần hoàn bằng hệ chủ phổi MAPCA lớn này, nó chạy ra đây, chúng ta thấy. It's a very much more concerning and serious pattern than just tetralogy of Fallot. Có thể đây là cái bệnh lý nó nặng nề hơn nhiều so với lại cái tứ chứng Phaolô đơn thuần. Okay. This is a condition called tetralogy of Fallot with absent pulmonary valve. Đây là một cái bệnh lý rất là đặc biệt, tứ chứng Phaolô nhưng mà không có van động mạch phổi, tức là không có đeo van. Okay. Xin nói lại là cái này nó không phải là đeo van động mạch phổi, mà nó không có lá van động mạch phổi. Here are the pulmonary cusps, and you can see that the vessel is both stenotic and they cannot close. And you see the valve has just not developed, it just become a ring of useless tissue. Cái bệnh lý này nó khá đặc biệt nên một số người trong chuyên ngành thì sẽ tức là nó có hẹp van động mạch phổi, nhưng cái lá van này van động mạch phổi nó không có, nó mất luôn.
The net effect of this is both stenosis and insufficiency. Và chính vì vậy mà cái van này nó vừa hẹp nó vừa hở rất là nặng. And that causes massive dilatation of the pulmonary arteries. Here's the aorta, for example, and here is the pulmonary artery. The dimension is about 4 times the dimension of the aorta. Chính vì lý do đó mà nó làm giãn cái động mạch phổi rất là lớn. Chúng ta thấy đây là động mạch chủ, đây là động mạch phổi nó to gấp 4 lần so với động mạch chủ. Just for comparison, there's the size of the trachea. So the pulmonary arteries are really huge, and they get aneurysmal, and they go into the lung, and they destroy the cartilage of the lung. And when that happens, when the baby breathes in, the vessel collapses, and they can't breathe at all. So if you don't ventilate them almost immediately, they die. Cái bệnh lý này chúng ta thấy bởi vì cái này nó giãn rất là lớn, nó có thể chèn vào cái đường thở của cái khí đạo của cái đứa trẻ. Và khi đứa trẻ sinh ra, chúng ta thấy đây là nó rất là lớn. Và trong đứa trẻ nó hít vào nên những cái vùng này nó bị xẹp xuống. Và đứa trẻ nó sẽ bị cái triệu chứng bị thở rít, thình khò khè. Here you can see on a bronchial tomogram. Here's the bronchi. Here's the pulmonary artery bilaterally, and you can see what it's doing to this bronchus. It's almost totally occluded that bronchus. It's almost structured this main left bronchus on this side. Đây là chúng ta chụp hình cái phế quản đây, thì chúng ta thấy đây là cái động mạch phổi nó rất là lớn, nó chèn xuống, nó làm cái phế quản này nó võng xuống và cái này gần như là tắc nghẽn luôn. So here's the giant pulmonary arteries coming off the outflow tract. This picture is not playing so much. Ở đây chúng ta thấy động mạch phổi nó cực kỳ lớn, động mạch phổi khổng lồ. So still in the tetralogy business, tetralogy, especially in Down syndrome, occurs with AV canal defects. And when you see a fetus with an AV canal and tetralogy, you better go and do a chromosomal analysis. Thì với cái tứ chứng Pha-lô, nếu nó xuất hiện đơn độc thì sao, nhưng tứ chứng Pha-lô mà nó đi kèm với lại cái kênh nhĩ thấp thì hầu như đứa trẻ đó sẽ là cái bệnh đau, do đó bên sản người ta sẽ phải là làm cái nhiễm xuất hiện. We can probably recognize the features of Down syndrome without having to go to chromosomal analysis on the basis of a fetal ultrasound exam. So this fetus here has got over here an aorta. Chúng ta thấy đây là một trụ tử ngựa này, trên vách thấp nè. He's got a deviated outlet septum. Cái vách nó bị lệch ra trước, đây là mạch phổi. Here's the outlet septum deviated. Đây chúng ta thấy là cái vách nóng này nó làm hẹp cái đường thoát của thất phải. Okay, and then he's got an AV valve that comes from the left ventricle and straddles into the right ventricle. I don't know how that goes. Cái van dưới thấp là nó chạy vào từ bên phải qua bên trái. Okay, so here's the AV canal. Đây là cái hình ảnh của cái kênh nhĩ thấp. Now this is an example of tetralogy again. Đây là cái ví dụ khác về cái It just shows some nice pictures of the correlation between the echo findings and the same as we would do after birth. Recognize these things very đây là easily. siêu âm bào thai thì nó cũng giống như là sau khi ra đời. Now we'll talk a little bit about transposition. We saw it today, but remember, in the normal baby, the outflow tracts cross each other. Here's the left ventricular outflow tract going to the aorta. Ở cái thai bình thường thì hai cái đại động mạch nó sẽ bắt chéo nhau. Đây là cái động mạch chủ qua đây, động mạch phổi qua đây. And the right ventricular outflow tract going to the pulmonary artery. And in transposition, you can see here, we got the aortic outlet and the pulmonary outlet. Ở đây chúng ta thấy cái động mạch chủ, đây là động mạch phổi, hai cái nó không có bắt chéo nhau. And in our baby today, the aorta was small and the pulmonary artery was very much larger than what we saw today, which was what I considered an abnormality. Here, in fact, it looks almost like the aorta is bigger than the pulmonary artery. Ở đây chúng ta thấy cái động mạch chủ này lớn hơn cái động mạch phổi. Còn ngược lại cái ca mà chúng ta vừa coi sáng nay đó thì cái động mạch phổi nó lớn hơn nhiều so với động mạch chủ. Here's a specimen with transposition. Đây là And although the pulmonary artery is a little bigger than the aorta, this is a postnatal patient. Here's the aortic diameter, here's the pulmonary diameter. There isn't that much difference as we saw on our echocardiograph. Cái động mạch chủ, động mạch phổi phía sau.
So here is what I usually can do in transposition. You see the aorta and the pulmonary trunk right next to each other, and you see that the ductus is shunting left to right. Ở đây chúng ta thấy cái động mạch kia, cái ống động mạch nó đi từ bên trái qua phải, cái luồng xanh trái qua phải. And you see the parallel exit, and you see the left to right shunt in red under the D. I'll take the label away. Ở đây chúng ta thấy hai cái động mạch song song và chỗ chữ D này, chúng ta sẽ thấy được cái dòng And máu. again, there is not much disparity between the size of the aorta and the pulmonary artery, and it's pretty easy to see both of the arches. Cái này thì may mắn là chúng ta thấy được cả hai Aortic cung, arch, pulmonary arch, duct. cái cung động mạch chủ, cái cung động phổi và đây là cái ống. Now, one of the talks that I might get to give on fetuses is this: why do you see in a patient who's got a transposition a left to right shunt at ductus level? Because we were always taught that pulmonary artery pressure and pulmonary vascular resistance is as high or higher than the systemic vascular resistance, and that's Bởi vì trong cái sinh lý there's thông so thường, much pulmonary blood flow. trong cái lịch sinh lý thông thường thì cái áp lực của mạch máu phổi nó bằng hoặc là nó cao hơn bên hệ thống, thì nghĩa là cái dòng máu nó phải đi từ phải qua trái. Nhưng mà tại sao trong cái chuyển vị đại động mạch này cái dòng máu đi từ trái qua phải? Đó là câu hỏi. So we have to try and understand why there is a ductus left to right shunt. And that's the topic of our surgery. Now I've just oriented that normal anatomic position. So here again is a 4-chamber sweep in a transposition. 4 chambers, pulmonary artery from the back, aorta from the front. Okay, we'll do that again for you just to show you once again how easy it can be, except in your patients. Okay, so we'll start there. There's a normal 4-chamber view. And Các bóng buồng bình thường. you can't recognize anything abnormal on this heart at the 4 Ở đây chúng ta sẽ chamber. không thấy gì bất thường hết. Then it looks like there is a little VSD there. Có vẻ giống như là có cái phần thấp nhỏ nhỏ đây. Okay, that would be perimembranous in its location. Then we see the pulmonary artery filling from the back ventricle. Chúng ta thấy cái động mạch phổi. And then we see, as we keep on coming forward, we see the aortic outlet with the whole aortic arch. Let's play it again. Okay, so when we come to the back, we see the pulmonary trunk Chúng ta coming đi from từ the phía left sau ra phía ventricle. trước, ra là vẫn còn động mạch phổi, cái đây là động mạch chủ. And when we come to the front, we see the aorta coming from the right ventricle. Động mạch chủ ra Here's a sau. duct, beautifully shown. If you didn't like that picture, here's another one. Here's the pulmonary artery coming from the left ventricle. Đây là động mạch phổi. And no left to right ductus shunt. Here in short axis, you can see the 3-vessel view. Đây là cái mặt cắt ba mạch máu, SVC, tĩnh mạch. Đây, aorta pulmonary artery, cái động mạch aorta chủ nó ra phía trước. pulmonary SVC, aorta pulmonary artery, and then you see duct to descending aorta. Okay? Đây cái động mạch phổi. So you see that the position of the aorta in the pulmonary trunk is not straight as Chúng ta thấy là nó ba cái mạch máu nó không đi thẳng hàng nữa, mà cái động mạch chủ nó lại ra phía trước, nó mất cái thẳng hàng. I'm not going to talk about this, it's too complicated. Just let me move it on through this, please. Alright, so this is transposition VSD and hyperplastic aortic arch. Cái đây là cái chuyển vị đại động mạch với cái động mạch chủ, cái khung động mạch chủ bị thiểu sản. This is what worried me about your patient, was perhaps it looked like this. Cái There ca was tôi no, thì this nó suy patient nghĩ had a là ventricular septal defect. I know this patient well, and your patient does have no evidence of that. Here's truncus arteriosus. Excuse me. Thank you. Okay, truncus arteriosus looks like tetralogy except there's no pulmonary artery. ở đây là cái thân chung động mạch, mới nhìn thì nó giống như là tứ chứng pha lô. The pulmonary artery is coming from the back of the truncus. Tuy nhiên cái động mạch phổi thì lại xuất phát từ phía sau của động mạch chủ. So
So there is the pulmonary artery coming from the underside of the truncus and not from the right Đây là cái động ventricle. mạch phổi này, cái thân chung động mạch lây này. Here, all this one shows is that there is a truncal insufficiency going to the right ventricle. Chúng ta thấy đây là cái van của thân chung đó, cái van của thân chung đó, nó bị hở và nó đổ chủ yếu về cái phía thất phải. And there is the truncal vessel, which is very abnormal and frequently found in this condition. Chúng ta thấy là cái van này nó rất là hở. Here's the pulmonary artery once again coming off the truncus, very easily identified. And you can always see abnormalities of the truncal vessel. There's the truncal arch with the pulmonary artery coming from the back of the truncus. And here's a quadricuspid aortic valve. Đây là van động mạch, cái van thân chung nó có 4 1, thành. 2, 1, 3, 2, 3, 4 4. vessels. Let's take this off here. And let's stop this to show you that there are 4 cusps to this truncal arch here. There we go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. And the truncal valve is often very, very abnormal, as both of these are. Cái van của thân chung động mạch đôi khi nó rất là bất thường. Once again, here's the truncus coming from the back of the aorta. Đây là cái động mạch phổi nó xuất phát từ phía sau của thân chung. And this is a patient who has a cooptation, which is another thing that we can look at. And you see this isthmic hyperplasia is very suspicious of a co-op. I personally don't believe that you can diagnose cooptation in a fetus. And the reason I don't believe it is because I can't do it often in a neonate. Because all of our neonates come and you have to wait for their ductus to constrict before you can find this. So if I can't do it after birth, there's almost no way that I would believe I could do it before. Cái hẹp hoặc là đứt đoạn cái cung động mạch chủ thì rất là khó chẩn đoán. Bản thân ông nói là rất là khó chẩn đoán trong bào thai, bởi vì ngay cả khi mà đứa trẻ nó sinh ra đời, đôi khi mình làm mình vẫn khó phát hiện. Vậy thì với đứa trẻ ra ngoài đời là khó phát hiện, thì trong cái bào thai nó còn khó phát hiện hơn. And here you see in this dark blue the small isthmus of the aorta. Okay, and the big ductus. Whenever you see a big ductus, always suspect that you're dealing with the small isthmus of the aorta. Ở đây chúng ta thấy cái màu xanh đậm này. That would go for the transposition patient we saw before lunch too. Thì cái màu xanh. Big ductus, if all the blood is going across the ductus, it suggests that not a lot of blood is going across the aorta. Okay. If the ductus is small, mạch rất là lớn nuôi toàn bộ phần dưới. as it is in tetralogy, when the duct is small in tetralogy, the aortic arch does not have any narrowing in it. Trong cái tuyến pha lô thì với cái động mạch, cái ống động mạch nó nhỏ ra thì thường thường chúng ta sẽ không thấy được cái sự hẹp của cái eo động mạch chủ. Thường cái eo động mạch chủ chúng ta có thể phát hiện rất dễ dàng. From 1937, when Barclay first did angiograms in fetuses, he noticed this reciprocity between the flow in the duct and the flow in the isthmus. When there's a lot of flow in the isthmus, there's a small amount of flow in the duct. When there's a lot of flow in the isthmus, there's a small amount of. When there's a lot of flow in the ductus, there's a small amount of flow in the isthmus. Vào những năm 1930 thì người ta phát hiện ra là một điều là khi mà chúng ta chụp hình người ta trong angiography, người ta thấy là cái tỷ lệ của dòng máu đi qua cái ống động mạch đó, nó càng nhiều thì cái dòng máu đi qua cái eo động mạch chủ nó càng ít. Here's a hypoplastic left heart with a small aorta and a very large pulmonary artery. Cái động mạch phổi, cái động mạch chủ rất là nhỏ. The aorta, the ascending aorta in hypoplastic left heart is merely a conduit for coronary blood flow. Okay? Chúng ta thấy cái động mạch chủ lây này rất là nhỏ. Okay, so here's an echo. And here you can see the big pulmonary artery. Đây là cái động mạch phổi And lớn này. behind the big pulmonary artery, you see this. Phía sau của động mạch phổi nó lớn đó là cái động mạch chủ nó rất là nhỏ xí xì này. With sinuses of valsalva here, and the origin of coronary arteries coming off it. Chúng ta thấy ở đây có vùng của son valsalva và có động mạch vành đi ra, nhưng mà cái động mạch chủ nó nhỏ như sợi chỉ. There's the sinuses of valsalva, and there's a coronary coming off, and there's a coronary coming off. Đây là cái vùng son valsalva, động mạch vành. Okay. Okay, let's leave
that one, we've already gone through that. I don't know how we got two of them on there. And when you get hyperplastic left heart, the ones that start from being aortic atresia develop this peel of white fibrous tissue in them called endocardial fibroelastosis. In this kid, it went on, the fetus went on to develop calcification in this. Chúng ta thấy đây là một trong những hội chứng viêm đa tiêu sản là do cái triệu chứng là sơ hóa trong cái nội mạc của cái thất trái. Chúng ta thấy nó bị vô hóa như thế này, vô hóa như thế này, thành ra cái vùng này nó không thể phát triển được, cái thất trái phát triển nó rất là nhỏ. And it's like when you put a football and you blow up the bladder in the football gets tight. But if you had a football where you put the leather on the inside and the bladder on the outside and you try to distend the football, it wouldn't distend more than its limit. Thì đó là ví dụ như chúng ta thấy chẳng hạn như là đưa một cái bóng bầu dục đó, chúng ta đưa vào chúng ta bơm thì bóng bầu dục nó sẽ nở lần là có áp lực. Nhưng mà chúng ta đưa cái bóng bầu dục đó vào trong một cái khung mà nó hạn chế cái sự giãn nở của cái bóng bầu dục thì trong cái bơm thì cái bóng nó không nở ra được. So the ventricle can't distend and the ventricle can't contract. Và cái thất đó nó không giãn ra mà nó cũng không co lại được. And therefore it doesn't grow. Và chính vì lý do đó mà nó không phát triển. And my students taught me in California, no flow, no grow. Và một trong những học trò của tôi nói ở California nói là nếu như không có dòng máu thì sẽ không có sự phát triển. Okay. So you see here, this ventricle is not functioning at all. It's close on dead. And what happens in the development of some forms of hypoplastic left heart, because it's not one disease, is that the other ventricle just grows because it's got no problem. So the ventricle gets smaller and smaller relatively to what it looked like initially. Chúng ta biết là cái hội chứng tim đái thiểu sản nó có rất nhiều cái bệnh lý khác nhau chứ không phải là một bệnh lý. Đây là một trong cái ví dụ. Ví dụ như cái thất bên kia nó vẫn phát triển mà cái thất bên này vì một lý do nào đó như tôi nói nó không có dòng máu thì nó không có phát triển. Và cuối cùng cái tỷ lệ giữa hai bên nó sẽ mất cân bằng dữ. And this could occur with smaller ventricles if it occurs early, as you see here, or in this heart, occurred late and looks like just a fully contracted large bag of tissue. Chúng ta thấy là cái vừa rồi thì nó có thể là cái hội chứng tim đái thiểu sản đó, cái thất trái nó nhỏ ngay từ đầu hoặc là nó nhỏ trong cái quá trình phát triển sau này. Now here's a perfect setup for hyperplastic left heart. You see this aortic valve here? Đây là cái van động mạch chủ. This is left ventricle aorta. Thất trái, động mạch chủ. Right ventricle, thất phải. pulmonary artery, Động mạch right phổi. atrium. Nhĩ phải. The aortic valve is clearly abnormal. Cái van động mạch phổi, mạch chủ ở đây nó rõ ràng là nó rất bất thường. And this white echo indicates that this fetus has endocardial fibroelastosis. Cái nội mạc của thất trái này nó rất là tăng âm đây, nó chứng tỏ là bị sơ hóa ở trong cái nội mạc của thất trái. And here's the same old heart that's not working anymore. Cái thất đó nó hầu như nó không co, nó cũng không giãn luôn. Look what happened as time went by. The ventricle distended, and you can see that the flow coming into the ascending aorta is coming in this direction, red towards, blue away, and stopping as it goes into the coronaries. Và chúng ta thấy là cái chỗ này thì nó đã phát phình ra và cái dòng máu đi qua đây không có, dòng máu đi ngược lại và nó đi vào cái mạch vành, nó đi ngược. Not only are there many causes of hyperplastic left heart, but there are many reactions to common causes in this. Cái hội chứng tim đái thiểu sản không phải là nó có nhiều nguyên nhân khác nhau không, mà nó còn có nhiều cái cách mà cái tim đó nó phản ứng với cái nguyên nhân đó. And that picture that you saw now, we've added color flow to it, and you can see, don't want to confuse this structure here, which is the superior cava, with the flow in the aorta here. Chúng ta thấy đây là cái dòng máu. You see this flow in the aorta is Going away from the xuống này cái động mạch chủ này. It's going in this general direction.
Alright, so enough on hyperplastic left heart for you. Co-optation occurs in over 70% of hyperplastic left heart. Cái hẹp eo động mạch chủ thì nó xuất hiện trong khoảng 70% cái trường hợp thiểu sản tim trái. It's a particularly malicious kind of co-optation because the co-optation is distal to the ductus. So it's between the ductus here and the blood flow to the head and neck, so that the brain flow is also compromised in hyperplastic left heart because there's a blockage that occurs before the blood actually gets to the brain. Cái hẹp eo động mạch chủ này nó rất là lạ về nó trước ống, nó hệ trước ống, cho nên dù cho cái ống động mạch nó qua đây thì nó chỉ đi xuống phần bên dưới chứ nó không có đi lên được phía bên trên để nuôi não. So we mentioned that there are different kinds of hyperplastic left heart. Here's one where there is no connection between the left atrium and the left ventricle. The left ventricle is nothing other than a little slit, okay? But the left atrium doesn't have a mitral valve in it. Ở đây chúng ta thấy ở đây là do một cái trường hợp của teo van hai lá ở đây vì không có cái van hai lá này cho nên máu nó không xuống đây là And of course, thất trái nó nhỏ. there's no aortic valve. So this is mitral atresia and aortic atresia. Và không có dòng máu vào cái thất trái thì nó cũng không có dòng máu đi động mạch chủ luôn, do đó nó không có van động mạch chủ luôn. A whole different response from what hyperplastic left hearts usually look like. Here's this tiny little left ventricle. Here's a little bigger left ventricle, but no evidence of mitral valve tissue at all. Ở đây chúng ta thấy là cái thất trái nó nhỏ xíu và không thấy cái van hai lá. Okay, now we look at a hyperplastic left heart syndrome with aortic stenosis. So there's a mitral valve, there's an aortic valve, and there's aortic stenosis that develops, and eventually this can go on to hyperplastic left heart, as it did in this patient here. Vậy chúng ta thấy là với cái thiểu sản tim trái đó có thể là teo van hai lá rồi nó hẹp luôn cả van động mạch chủ và nó tiến dần lên nó hẹp luôn cả cái cung, nó làm thiểu sản của cung động mạch chủ. This patient developed hyperplastic left heart syndrome. This is a 21-week echo by my colleague at University of California, is one of the most famous echocardiographers or fetal cardiologists in the world. And look, later on you can see there's clearly a jet coming across there. Ở đây là 21 tuần chúng ta thấy ở đây cái van động mạch chủ nó bị hẹp và nó có cái luồng phục đi qua đó. When you have mitral stenosis and aortic atresia, you may get the blood getting into the left ventricle, and how is it going to get out of the left ventricle? If blood gets into the left ventricle and it can't get out the aorta, there's only two other routes that it can take, right? The one is that it regurgitates back into the left atrium. The other, it gets compressed by myocardial sinusoids, goes into the coronary arteries and escapes out the coronary arteries. Bây giờ trong trường hợp thiểu sản tim trái nó có cái dòng máu đi qua van hai lá đi, nhưng mà nó không có cái dòng máu đi qua động mạch chủ, thì máu nó đi vào van hai lá, van vào thất trái nó sẽ đi đâu? Một là nó sẽ trào ngược lại nó về cái dĩ trái, hoặc là nó không trào ngược lại thì nó sẽ đi vào các xoang nó đi đâm xuyên qua các vách liên thất, cái vách thành của vách liên thất nó đi nối vào cái mạch vành và nó đi ngược lại mạch vành đi vào trong động mạch chủ. So here is an angiogram done in the ascending aorta here, and it fills the coronary arteries, and this is a two-way street because when you increase the pressure here, you can see this little blush of tissue that is coming into that left ventricle. Chúng ta thấy nếu chúng ta chụp cái đường này Let á, me just move this out of the way for you and show you there. You see, there is a left ventricle which has got blood coming in. chúng ta How thấy did cái that blood get in there? With the coronaries, it went through the coronaries and into the left ventricle, and then it came out with the next beat. So those are myocardial sinusoids. Here's the ascending aorta. It's going down to this point here. There's no flow. This is the right ventricle here. And look what's happening in the ventricle here. This blood is coming out of the ventricle and going into the coronary arteries. ở đây cái siêu âm chúng ta thấy đây là cái động mạch chủ nha, Just as the specimen is thất shown. trái, và đây có rất nhiều mạch máu đi ra ngoài.
nó giống như trong cái trường hợp mà teo van phổi nó bắt liên nhĩ thấp nguyên vẹn. Here is some evidence of sinusoids. Here's the right ventricle, here's the little junior left ventricle, here's a little tiny mitral valve, is marked endocardiofibroelastosis, and here you can see these little coronary vascular rings that probably from a different patient, but probably show this evidence of flow into the left ventricle and out through the coronary. Ở đây chúng ta thấy cái thất trái là nó nhỏ này, máu nó cứ đi vào thất trái, sau đó nó bơm. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy một số cái xoang như thế này, thì có thể mặc dù hai bệnh nhân này khác nhau nhưng chúng ta thấy có thể là đó có thể là giải thích cho cái dòng máu nó đi từ cái thất trái nó đi ra phía bên cái thất vách, hoặc là nó ra cái thành của thất trái nó đi lên cái động mạch chủ. Alright, so I think we're enough of that hyperplastic left sinusoids thing. Let's just look at tricuspid atresia. Whenever I ask my fellows, what is the definition of tricuspid atresia? They always tell me that it's an atresia of the AV valve, that there was an AV valve that doesn't work well. Nothing could be further from the truth. Tricuspid atresia is a failure of the iliac part of the ventricle to develop. So there's no tricuspid valve and no contact between the right atrium and the underlying right ventricle. Here are two examples to show exactly that. Here's the Eustachian valve, here's the big ASD over here, and here you can see the coronary artery in the AV groove, and there's actually no communication between the ventricle, any ventricle here, and the right atrium. Thường thì khi chúng ta nói là cái teo van ba lá thế nào, tôi hỏi fellow thì họ nói là do cái van ba lá này nó bị teo. Nhưng mà thực sự ra cái bản chất của nó cái van ba lá này nó cũng bị teo, nhưng mà cái phần tiếp nối giữa cái vùng xoang này giữa cái chỉ và chỉ phải và thất phải nó hoàn toàn nó không có sự tiếp giáp gì hết. Thì đó chính là cái teo van ba lá mà mình hay gọi teo van ba lá. So here you see the exact example. There's no tricuspid valve. And just as the contrast injection, the blood comes into the right atrium, goes right to left at atrial level, comes through the mitral valve, goes through the VSD and gets into the tricuspid valve. Ở đây chúng ta thấy teo van ba lá và cái dòng máu nó đi từ vào cái tĩnh mạch chủ, nó đi vào cái nhĩ phải, nó thông qua vách liên nhĩ, nó đi vào nhĩ trái xuống thất trái, đi qua cái lỗ hành thất tới cái thông thiên thất và nó đi vào cái thất phải tiểu sản, sau đó nó được bơm lên động mạch phổi. And here's a patient who not only has a diminutive right ventricle with a small valve, but coronary atresia. And here the opposite of what happened in hyperplastic left heart happens. The right ventricle is tiny, and all of these big coronary arteries allow the escape of blood from here to go through the coronaries and out back into the coronary artery. And here you can see the development of what we call a sinusoid going to the surface of the heart. Đây là cái bệnh lý gọi là tim phải thiểu sản, và dạng kinh nghiệm đó thì vì cái tim phải đó nó có van ba lá, nó đi vào trong cái thất phải đó, nhưng mà thất phải nó không có đường thoát, nó không có cái đường thoát ra cái động mạch phổi, do đó nó sẽ tìm cách đi và nó giữ lại những cái xoang đó, và cái xoang nó đâm xuyên qua cái thất hoặc là thành thất, nó nối vào trong cái hệ thống động mạch vành và nó chạy lên đây. Okay, so I just wanted to see how much is left. We'll be finished in 10 minutes. Okay, so you see here the size of the right ventricle is tiny compared to the left. Nhưng mà thấy cái thất phải nó nhỏ xíu, thất trái nó lớn hơn. What this patient developed is you see a sinusoid over here. Cái là các sinusoid ở đây. Cái thông thường cái thất phải động mạch vành ở đây. Here's the Doppler signal showing very high velocity here. Mình để cái Doppler và mình thấy là cái tốc độ dòng máu đi từ cái thất phải qua cái động mạch vành rất là cao. Lack of the proximal coronary, so this became a right ventricular dependent coronary circulation. Và ở đây cái động mạch vành, cái đoạn gần đó nó không có, nó bị tắc hoàn toàn, do đó nếu như cái này nó sẽ phụ thuộc, cái tuyến máu mạch vành này nó sẽ phụ thuộc vào cái thất phải. And this actually myocardium was perfused by this coronary artery. Và chúng ta thấy ở đây này, nó rõ ràng nó không được tưới máu từ cái động mạch chủ mà nó tưới máu từ cái thất phải. Thì rõ ràng cái vùng này á, cái vùng này tưới máu nó phụ thuộc hoàn toàn vào thất phải. So there is this little coronary that you see here on the
diaphragmatic surface of the ventricle. If you open up the pulmonary artery, these patients die. If you put in a shunt, the patients die. Chính vì lý do đó mà trong một số trường hợp chúng ta muốn mở cái van động mạch phổi ra thì chúng ta phải chụp trước để chúng ta biết là nó có bị tắc hẹp đầu này không. Nếu như lúc đó mà chúng ta mở cái van động mạch phổi ra thì cái áp lực trong cái thất phải này nó sẽ giảm xuống. Chính vì nó giảm xuống nó sẽ không tưới máu cái mạch vành nữa và lúc đó bệnh nhân sẽ bị nhồi máu cơ tim và nó sẽ tử vong rất là nhanh. The only way you can save it is to do a heart transplant. Okay, and here is an example of pulmonary atresia with a very small right ventricle, a very hypertrophied ventricle, which, although there was pulmonary stenosis, eventually the hypertrophy closed off the right ventricle. Ở đây chúng ta thấy cái van động mạch phổi nó tiểu sản và nó làm dày đây, nó làm tắc nghẽn luôn. Và ở đây cái thất phải nó bị tiểu sản. And this heart over here, I've turned into the right perspective for you, is a patient who has a right ventricle who escapes the coronary blood flow all the way back into the aorta from a sinusoid that develops here. Chúng ta thấy đây, cái đây là cái thất phải nha, nó bơm máu đi vào cái xoang thông nối giữa cái thất phải và động mạch vành và nó đi ngược vào cái động mạch chủ. Ở đây chúng ta thấy nó bơm từ đây nó lọt lên đây. And this is the strongest argument for doing angiograms in these patients because the angiogram highlights the sinusoids, although we can see that pretty well without angiography. Mặc dù chúng ta thấy ở đây là siêu âm chúng ta thấy rồi, nhưng mà nếu chúng ta đưa được cái catheter nó vào trong cái thất phải tiểu sản này, chúng ta bơm một phát, chúng ta thấy cái máu nó đi chạy ngược lại về phía động mạch chủ. Okay, we're getting to the end now. This is a patient with congenitally corrected transposition. We saw one of these before, right? Pulmonary veins to left atrium to right ventricle, systemic veins to left ventricle, and then when you look at the great vessels, the right ventricle goes to the aorta and the pulmonary artery goes to the left ventricle. Ở đây là chúng ta thấy một cái trường hợp của là chuyển vị đại động mạch có sửa chữa bẩm sinh. Ở đây chúng ta thấy cái nhĩ trái này nhận máu từ tĩnh mạch phổi nó đổ về qua đây, nó qua cái thất phải. Còn cái đây là nhĩ phải nó nhận máu đổ vào cái thất trái. Và nếu chúng ta lên trên này chúng ta thấy cái động mạch chủ phía trước, cái động mạch phổi phía sau. Nó có chuyển vị hai lần, chuyển ở nhĩ thất và chuyển ở thất đại động mạch. Alright, so I think I'm going to stop now because much of the stuff that is in from here on inwards is in some of my other talks, and if we get to do them, I'll just keep repeating. So, đây chúng tôi sẽ dừng lại bài ở đây bởi vì trong một số cái tổn thương này chúng ta sẽ nói kỹ hơn trong một số cái bài sau. So I've given you some idea of what the spectrum of pathology